nghiêng về bên nào hơn? Thì chị nghĩ là chị sẽ chọn ai trong hai người? Phụ nữ của Hàn Quốc chị sẽ sinh bao nhiêu đứa con? Ưu điểm cộng với cả nhược điểm. Đẹp trai này. Hết rồi. Hết rồi. Hay nghĩ mình hơn người khác. Em vẫn chọn Việt Nam hơn. À, Việt Nam hơn à? Thì chị đã từng gặp người Hàn hay là xem phim Hàn nhiều không? Mình có xem phim Hàn ạ. Vâng, thế là chị qua phim Hàn nhé, chị cảm nhận này hay là suy nghĩ gì về con trai của Hàn Quốc này? Về ngoại hình, về tính cách? Ngoại hình thì mình thấy con trai Hàn khá là cao, cũng trắng. Còn tính cách thì chắc là cũng có tốt có xấu thôi ạ, mình không đánh giá được. Chị nếu mà chị chưa gặp người Hàn bao giờ, nhưng mà nếu mà cho chị chọn giữa đàn ông Việt Nam và đàn ông Hàn Quốc thì liệu chị sẽ chọn bên nào? Mình vẫn chọn đàn ông Việt Nam. À, đàn ông Việt Nam. Vâng, dạo này thì chị cũng biết là cái việc mà kết hôn quốc tế giữa Hàn Quốc và Việt Nam rất là nhiều đúng không ạ? Thế thì em hỏi là chị, xung quanh chị thì có người nào kết hôn Hàn Việt không? Hàn Việt thì xung quanh mình thì không, nhưng mà mình xem trên YouTube hoặc là trên TikTok ấy thì cũng thấy rồi. À vâng, và thường chị thấy nhá, cái độ tuổi họ chênh lệch nhau có nhiều không? Tùy ạ, chắc là không nhiều. À, không nhiều ạ. Nhưng mà chị thấy cái việc kết hôn Hàn Việt như thế này là tốt đúng không ạ? Hay là có suy nghĩ gì về cái việc kết hôn Hàn Việt này không? Mình thì không, mình thấy họ yêu nhau thì họ đến với nhau thôi chứ cũng không có vâng, suy nghĩ gì. Vâng, ok ạ. Giả dụ là bạn có gặp người Hàn Quốc trực tiếp hay là xem phim Hàn Quốc? Dạ em có xem phim Hàn Quốc ạ. Gặp người Hàn Quốc bao giờ chưa? Dạ chưa ạ. Có biết tiếng Hàn không? Dạ em chỉ biết vài câu đơn giản như 안녕하세요. 안녕하세요. Ok. Rồi, ok. Thế thì thông qua phim Hàn nhé, em cảm nhận về con trai Hàn Quốc như thế nào? Dạ em thấy là có tốt không? Họ khá là ga lăng và hiểu tâm lý các bạn nữ. Ga lăng và hiểu tâm lý các bạn nữ. Thì về ngoại hình ấy, thì em cảm nhận như thế nào? Em thấy họ có gu thời trang rất ổn, kiểu đơn giản nhưng nhìn rất là đẹp đúng không? Đẹp và gọn gàng. Đúng rồi. Vâng. Nếu mà được chọn giữa đàn ông Việt Nam và đàn ông Hàn Quốc thì em sẽ chọn bên nào? Đầu tiên về ngoại hình của bên nào ổn trước? Em nghĩ là ngoại hình thì về các bạn nam Hàn Quốc có vẻ cao và hợp gu của em hơn. Thế giữa một bạn nam Việt Nam này, giữa một bạn nam người Việt này và một bạn nam người Hàn này thì em nghĩ là em sẽ chọn bạn nào? Em cái đấy thì em nghĩ là bạn nào hợp tính của em hơn thì em mới chọn được chứ em. Thế thêm một câu hỏi nữa này, nếu mà em mà có nên duyên được với cả người Hàn này thì em nhá, nếu mà em làm vợ của người Hàn này thì em có nghĩ là sẽ sang bên Hàn không hay là chỉ ở Việt Nam thôi? Em nghĩ là nếu em có công việc ổn định và gia đình cũng có mong muốn ủng hộ quyết định của em thì em nghĩ sang đấy cũng đều được. Thì sẽ sang Hàn. Dạ vâng. Nếu mà nhá, em giữa mà gia đình và sự nghiệp thì em này, nếu mà em lấy được chồng Hàn thì em có nghĩ là em sẽ từ bỏ sự nghiệp và chỉ ở nhà nội trợ hay không? Em nghĩ là không ạ. Thì không biết là chị đã từng gặp trực tiếp đàn ông Hàn Quốc hay chưa? Có rồi ạ. Có rồi ạ. Thì cảm nhận đầu tiên về của chị khi mà gặp đàn ông Hàn Quốc thì như thế nào? Em thấy con trai rất là đẹp trai. Rất đẹp trai. Vâng. Gì nữa? Nói năng rất là nhẹ nhàng và rất là tâm lý. Thế ạ? Thật ra là sếp trên của em cũng là người Hàn ấy. Mà em thì không biết tiếng Hàn. Mà sếp biết rất nhiều tiếng Việt. Thế ạ? Rất là thân thiện ạ. Vâng. Rồi và nhá. kiểu quy định về thời gian nó rất là nghiêm ngặt nên là Vâng. hơi kiểu bị ám ảnh về giờ giấc thế. Còn thật ra là ví dụ mà đi cùng nhau, sếp mà đi cùng nhân viên này thì rất là thoải mái. Em xin một vài cái gọi là ưu điểm cộng với cả nhược điểm của người Hàn. Em thấy rất là đẹp trai, có duyên. Có duyên. Mà kiểu rất là biết quan tâm đến phụ nữ. Vâng, rồi. Thế còn về nhược điểm thì như nào ạ? Đây là theo cách nhìn của em nhé, tại vì bạn em cũng có người yêu là người Hàn ấy. Ý là anh ấy hay ghen. Em rất là hay ghen. Hơi khó tính một chút xíu. Nếu mà cơ hội, nếu mà có duyên mà chị được kết hôn với cả một người Hàn nhé, thì chị nghĩ lương của bạn ấy sẽ là bao nhiêu thì sẽ là phù hợp với cả chị? Thật ra là em không quan trọng với lương ạ, chỉ cần là hai vợ chồng biết làm việc và cùng nhau cố gắng thì em nghĩ cái đấy nó không phải là vấn đề. Thế giả dụ có giữa một bạn nam Việt Nam, bạn trai Việt Nam và một bạn trai Hàn Quốc này, thì chị nghĩ là chị sẽ chọn ai trong hai người? Thật ra là em sẽ tất nhiên sẽ nghiêng về Việt Nam hơn, tại vì là Việt Nam là đất nước mà
gọi là nơi cha sinh mẹ đẻ của em mà. Nhưng mà nếu mà được mà lựa chọn mà để được yêu mà anh mà lấy anh Hàn Quốc thì ra cũng lựa chọn rất là tốt ạ. Nếu mà chị được kết hôn với cả người Hàn nhá, thì chị nghĩ chị có sẽ công việc ở Việt Nam chị sẽ bỏ và chị có muốn là sang Hàn cùng với cả anh ấy không? Chúng sẽ tìm cách nói chuyện nhau như thế nào để có thể hợp lý nhất mà hai vợ chồng có thể không mâu thuẫn về cái vấn đề việc làm giữa làm ở đây hoặc là làm ở đâu đấy. Vâng. Nếu mà nhá kết hôn với người Hàn và chị nghĩ là chị có thể bỏ tất cả sự nghiệp để ở nhà nội trợ được không? Nếu mà thường thì phụ nữ Hàn sẽ ở nhà nội trợ thì chị nghĩ chị có làm được việc đấy không? Em nghĩ là có. Vì nếu thật sự mà anh ấy yêu thương mình thật lòng và toàn tâm toàn ý lo cho mình mà lo cho cái gia đình nhỏ của mình thì em nghĩ là em có thể. Vì có em thể cũng làm... rất là thích kiểu ở nhà chăm sóc một gia đình nhỏ của mình hơn là ra ngoài kiếm tiền ấy. Thế thì chị đã từng xem phim Hàn này hay là từng gặp người Hàn trực tiếp bao giờ chưa? Thật ra em có gặp lướt qua. Gặp lướt qua. Vâng, cái cảm nhận đầu tiên của chị nhá về người Hàn là như thế nào? Cảm nhận của chị? Theo em cảm nhận về vẻ bề ngoài ấy, thì vâng. Cao, rất là trắng ạ. Trắng, vâng. Có chị từng nói chuyện qua với họ chưa? Em chưa từng nói chuyện qua. Vâng. Chị kết hôn với người Hàn thì chị nghĩ là chị sẽ có sang Hàn sống không? Theo em thì em vẫn thích sống ở Việt Nam hơn. Thích sống ở Việt Nam hơn. Vâng, vì sao? Bởi vì em muốn gần ba mẹ của mình hơn. Được ở gần ba mẹ hơn. Vâng. Em cũng quen với lối sống ở Việt Nam. Vâng. Thế nếu mà chị kết duyên với người Hàn, chị có chấp nhận là bỏ công việc hiện tại này, chỉ ở nhà làm hậu phương nội trợ cho anh ấy đi làm được không? Đối với em thì sẽ là không ạ. Không ạ. Vâng. Em muốn đi ra ngoài làm việc và có một công việc ổn định của bản thân mình hơn. Vâng. Và công việc nhà thì em nghĩ là sẽ phải công bằng ở cả hai bên. Vâng. Thế độ tuổi kết hôn của chị nghĩ là nếu mà được kết hôn nhá, thì chị nghĩ độ tuổi kết hôn là khoảng bao nhiêu thì là hợp lý? Đối với em thì ít nhất là phải trên 25 tuổi ạ. Chị nghĩ là một mức lương bao nhiêu là đủ cho cả hai bạn có thể trang trải cuộc sống, kể cả ở Việt Nam hay là ở bên Hàn, mức lương? Đối với tiêu chuẩn của em thì cũng không cao, tầm 10 triệu trở lên là được. 10, ok ạ. Vâng, thế nếu mà kết hôn với người Hàn ấy, chị sẽ sinh bao nhiêu đứa con? Nếu được ấy thì em nghĩ là chỉ cần một thôi ạ. Một thôi ạ. Chị nghĩ sao về chị phụ nữ của Hàn Quốc? Đối với em thì phụ nữ của Hàn Quốc khá là đẹp. Đối với em là đẹp. Và về thẩm mỹ của họ cũng khá là cao. Các cách chăm sóc da và mọi thứ liên quan đến thẩm mỹ của họ rất là tốt. Thì không biết là mình đã gặp qua người Hàn này hay là xem phim Hàn bao giờ chưa? Thật ra là xem phim Hàn thì em xem một số bộ phim nổi tiếng thôi, còn người Hàn thì em chưa gặp bao giờ. Nếu mà được kết hôn với người Hàn, chị nghĩ là độ tuổi kết hôn mà hợp lý nhất là bao nhiêu? Dạ em nghĩ là 25 đến 30. Trên 25 hoặc là 30. Vâng. Trước đó để lo cho sự nghiệp đã. Trước đó phải lo cho sự nghiệp. Nếu mà kết hôn với người Hàn, chị có đồng ý là bỏ sự nghiệp, bỏ công việc hiện tại để ở đằng sau lui về hậu phương để đóng vai trò là một người nội trợ giúp đỡ chồng được không? Em nghĩ là chỉ nghỉ một khoảng thời gian nhất định thôi, còn mình phải độc lập tài chính riêng của mình, không phụ thuộc vào chồng. Phụ nữ Việt Nam rất là vâng. Nếu mà kết hôn thì chị nghĩ là sinh mấy bé với cả anh Hàn? Em nghĩ là tầm 3 đứa thôi. 3 đứa. Càng đông càng vui nhưng mà 3 đứa. Vâng. Thế liệu mức lương nào để hợp lý để nuôi được 3 đứa cùng với cả mẹ của chúng nó nữa? Em nghĩ là chắc cũng nếu mà ở bên Hàn thì 8-9 chục. Của đàn ông Hàn Quốc như thế nào theo suy nghĩ của chị? Em nghĩ là mắt một mí đa số và cũng cao. Đúng. Đúng là cũng đẹp trai. Nhá. Thế thì so với cả một bạn trai Việt Nam này với cả một bạn trai người Hàn thì chị nghĩ là chị sẽ nghiêng về bên nào hơn? Em vẫn chọn Việt Nam hơn. Việt Nam hơn. Nếu mà kết hôn với cả người Hàn này thì chị nghĩ là sinh hoạt rồi là sinh hoạt ở Hàn Quốc thì sẽ như thế nào? Có đồng ý sang Hàn không? Thật ra nếu lấy chồng ở Hàn Quốc thì có thể sang đó ở được, nhưng mà cũng sẽ thường xuyên về Việt Nam. Thì chị đã từng gặp trực tiếp người Hàn bao giờ chưa? Gặp rồi. Vâng. Thế thì theo suy nghĩ của chị nhá, thì chị cảm thấy là người Hàn như thế nào?
ý kiến cá nhân. Người Hàn con gái thì ok, còn con trai thì mình thấy hơi gia trưởng. Thế chị có cảm thấy nhá, điểm mạnh với cả điểm yếu của người năm con ở đây bọn em sẽ nói đến người Hàn, các bạn trai, bạn giai Hàn nhiều hơn. Thì chị thấy là về đầu tiên là về ưu điểm, có ưu điểm gì không? Ưu điểm thì chắc là đẹp trai hơn à? Đẹp trai này, hết rồi. Hết rồi. Thế còn về nhược điểm thì làm sao ạ? Gia trưởng này, cọc cằn này, Ừ. hay nghĩ mình hơn người khác. Nếu mà chị mà kết hôn với cả người Hàn chẳng hạn, thì chị muốn là mức lương của bạn ấy sẽ là tầm bao nhiêu? Để sống ở Việt Nam. Vâng, để sống ở Việt Nam. Nếu về mức sống thì chắc là 15-20 gì đấy nếu ở Hà Nội. Cao hơn thì chắc khoảng 40-50. Nếu mà chị với cả người Hàn mà nên duyên được với nhau thì chị nghĩ là chị có bỏ công việc ở Việt Nam để sang bên Hàn định cư này, rồi là chị nghĩ cuộc sống ở Hàn nó có khó khăn không? Có chứ, ở đâu chả có. Nếu như công việc ở bên Hàn mình ngon hơn thì mình cứ sang bên Hàn. Còn nếu như công việc ở Việt Nam mình đang kiếm được khoảng 35-40 triệu hoặc là mức lương mình ok rồi thì việc gì mình phải bỏ. Thế chị có, nếu mà kết hôn chị có chấp nhận là lui về sau nhá? Không, rồi em hiểu ý anh hay không? Không ạ. Thế chị nghĩ độ tuổi kết hôn mà hợp lý của hai bên là khoảng bao nhiêu với chị? 28-30. Còn bạn nam, giai Hàn, bạn trai, bạn nam Hàn Quốc? Chắc cũng khoảng 30-35 gì đấy. Thế nếu mà chị muốn là có mấy em bé? Chắc 2. Em có muốn hỏi thêm một câu nữa là về con gái của Hàn, thêm một câu nữa về con gái của Hàn Quốc. Gặp rất nhiều. Vâng, thì quan điểm của chị về các bạn nữ đấy như nào? Các bạn Hàn á, cũng da trắng này, xinh gái này, cũng ok la, đáng yêu. Thì bây giờ chị đang là đi làm hay là sinh viên ạ? Mình đi làm rồi đấy ạ. Rồi, thế là chị đã từng gặp người Hàn trực tiếp bao giờ chưa? Mình chưa. Thế thì qua đây nhé, em muốn hỏi chị một vài câu về người Hàn này. Thì theo quan điểm của chị thì người Hàn trong mắt như thế nào? Người Hàn Ở trong mắt mình người Hàn là người tốt. cái ngoại hình của người Hàn trong mắt chị như thế nào? Mình nghĩ là người Hàn khá là cao ấy. Bạn trai Hàn khá là cao. Da trắng. Da trắng. Chắc là cũng hơi đẹp trai một chút. Chị nghĩ là sẽ có sang Hàn cùng với cả anh ấy không? Mình thì chưa có cái suy nghĩ sang Hàn đấy. Nếu mà chị nghĩ là mức lương của bạn trai người Hàn rơi vào khoảng bao nhiêu thì chị cảm thấy là hợp lý? Mình nghĩ chắc là tầm 70 hoặc 80 triệu ấy. 70-80 triệu. Nếu mà hai bạn mà kết hôn nên duyên được với nhau nhé, thì chị có gọi là chấp nhận lui về hậu phương để làm nội trợ không? Cái này còn tùy vào thu nhập của bạn trai như thế nào. Tùy.